chẳng dương màu bánh chạy viêm đồng rồi ta nợ pê na vía miền sầm lệnh ý ta pê na vì miền sầm lệnh á ta pê na vì miền sầm lệnh o sầm lệnh hay năng sầm lệnh a. Okay, so let's get started. Tí mùi nếu tao khnia trời chùm nằm tha à so ý nợ pê đại viêm miền sầm lệnh ý nợ pê đại viêm chia long ý. Okay, ta long ý nâng miền này khá long ý nợ pê đại về miền ý ý bạn thao vía vì chia double ý nợ pê na đại viêm chia double ý nếu tao khnia an vía thá ý từ một từ đôi chữ biệt thá free wifi chẳng nào fee đôi chữ biệt school fee feed rồi có feed. Ok, hay trong này xong có tivi nó cứ nó pe đà nè tao khơi khơi y à so y nó cho job cho mình à so vai chẳng nè tao khơi an y đà. Ok, đôi chữ biệt monkey money okay, hay trong nói tí bấy nợ pe đại việt chỉ long ý cứ nè tao khơi xong có nợ pe đại việt à so ý cho job cho mình à so a. Ok, chẳng nợ pe đại nè tao khơi à so ý cho job cho mình à so a nè tao khơi an ý chẳng vì mình bảo cả tham rồi tiếp quan tay về chữ tụ từ cứ sầm lại bảo với cứ long ý dương an thà ý tầm mong đôi chữ bịa tea we can say drink tea rồi có seed rồi có seat meet team rồi có speak ai chưa đào or beach chẳng việc cứ chờ long ý. Ok, chẳng xâm lấy tí 4 nó cứ nợ bê đá à so ý cho chẳng lo tua số hay năng ý bà này thật ý nơi xong khác hay cái đá nó cứ chia tua số đôi chụp bịa these delete compete rồi có extremely rồi có complete. Ok, tầng ngón nó cứ chia long ý. That's it for long ý nợ pe na đại dương sum có tha vi chia sum lấy ý cứ nợ pe đại dương khơi à so ý nứng dương sum có tha vi miền sum lấy ý cứ nợ pe đại dương khơi à so ý nứng vi miền double vi cho chop kia ý chẳng cái là double ý nợ pe nứng về cứ chờ long ý chẳng tiếp bí cứ nợ pe đại dương khơi à so ý nứng cho chop cho mình à so a cứ dương an tha ý đại vì mình rồi phải miền bịa khác vì an y tế bàn tay vì chỉ tu tới chẳng bạn đi thao vì miền bịa rồi tràn ô tô được is almost 80% chẳng những an y đấy hay tiếng nó cứ nợ pe để dân khơi à so ý cho job cho mình so vái cứ dân an y đại hay trong cái cứ nợ pe đại dương khơi the magic ý mà đi thao so ý chân lọt cần đào nứng chip sinh trên hai trong cái nó cứ so e chẳng cả the magic e make the e nó become long e sounds that easy right cho nó pe na vía bên trên sầm lên à chẳng nó pe đại vía cho short e cứ dương bên trên sầm lên à chẳng đối chụp bịa bad set rồi có mat rồi có best chẳng best rồi có west. Ok, rồi có best of the best ấy chưa đào chẳng tôi một tiết cứ sầm lên à so ý nó cứ sầm lên ta nó pe nam đại vì à so ý nó miền sầm lên anh ấy pi chồng nói nhẹ tao không thể chồng nào easy nó pe đã so ý nó bị chụp cho mình so al mình tha ý nơi khang mục a rồi có al nơi khang mục y tế sầm lên bộ viết cứ ok, sầm lên bộ viết cứ cứ dùng mình chỉnh sầm lên all. Ok, đôi chữ bịa apple middle noodle ấy chưa đảo vì mình bịa chỉ tràn tiệt đài à so al hay là so ý bắt đầu mà chụp nơi cho chụp kia hay chỉ trong nói tivi đã tới trong nắm còn xong còn nó cứ nó pe đã so ý hay bắt đầu bị ý nó cứ so al chẳng cứ dùng ăn all đài đôi chữ bịa cancel. Ok, channel and level. Ok, nhóm chứ thành miền nè class p để cột khơi nhờ bịa channel nè class nâng an bịa an thay channel but it's okay
ឬក៏អ្នកខ្លះអានពាក្យ cancel អ្នកខ្លះអានថា cancel yeah but here is American English if you learn American English you have to pronounce like American people មានន័យថាភាសាអង់គ្លេសបែបអាមេរិកគឺគេអាន channel ទេគឺគេអាន channel ហើយគេអាន cancel ទេគេអាន cancel ហើយគេអត់អាន level ទេគឺគេអាន level អូខេអញ្ចឹងនៅពេលដែលអ្នកទាំងអស់ឃើញ e ហើយ l ចូលជាប់គ្នាគឺយើងអាន all អូខេ that's it បន្តមកទៀតគឺសំឡេងអក្សរ e ហ្នឹងគឺ sound អញ្ចឹងនៅពេលណាដែលអ្នកទាំងអស់ឃើញអក្សរ e ចូលជាប់ជាមួយនឹងអក្សរ r គឺអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវចាំថាអក្សរ r ហ្នឹងវាមានអត្ថពលវាមានអំណាចវា control other sounds អញ្ចឹងនៅពេលដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាឃើញ e ចូលជាប់ជាមួយនឹងអក្សរ r គឺសំឡេងរបស់វាទៅជា ដូចជាពាក្យ worker អូខេ sister teacher brother and baker អីជាដើមហើយបន្តមកទៀតនៅពេលដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាឃើញអក្សរ e សំឡេងអក្សរ e គឺសំឡេង a នៅពេលដែលអ្នកទាំងឃើញពាក្យ latte cafe and fiance អញ្ចឹងប្រហែលពាក្យហ្នឹងគឺយើងអាន a sound អក្សរ e គឺសំឡេងរបស់វាគឺសំឡេង a yeah that's it for the letter e and I hope you learned something from this video and don't forget to like and share បើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាចូលចិត្តវីដេអូហ្នឹងកុំភ្លេចឲ្យបេះដូងម្នាក់មួយផងដើម្បីជាកម្លាំងចិត្តហើយខ្ញុំសប្បាយចិត្តមែនទែននៅពេលដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាពេញចិត្តនៅវីដេអូហ្នឹងហើយចេះតែ comment ប្រាប់ថាខ្ញុំធ្វើវីដេអូហ្នឹងគឺដើម្បីអ្នកទាំងអស់គ្នាបើសិនអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់រៀនអង់គ្លេសបែបវគ្គដំបូងគឺអ្នកទាំងអស់គ្នាកុំភ្លេចជួយឲ្យបេះដូងហើយនឹងជួយ follow ម្នាក់មួយផង Thank you so much bye bye